Xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tin nhanh 24 giờ của Đài Truyền hình Vĩnh Long hôm nay thứ Hai ngày 23 tháng 12. Thưa quý vị và các bạn, Luật Bảo vệ môi trường sửa đổi năm 2020 đã tạo ra nền tảng pháp lý quan trọng nhằm thúc đẩy kinh tế tuần hoàn và định hướng phát triển xanh tại Việt Nam. Để luật này được hiệu quả trong giai đoạn tới thì còn có sự phối hợp chặt chẽ giữa các bên và một hành lang pháp lý đồng bộ. Đây cũng là ý kiến của các đại biểu tại tọa đàm Luật Bảo vệ môi trường, hành lang pháp lý cho phát triển xanh và kinh tế tuần hoàn diễn ra sáng nay tại Hà Nội. Theo các đại biểu, Luật Bảo vệ môi trường đã đặt những viên gạch đầu tiên để xây dựng hành lang pháp lý cho phát triển xanh, phát triển bền vững và kinh tế tuần hoàn. Nhưng con đường thực thi còn quá nhiều gian nan, thách thức. Để hiện thực hóa cần sự phối hợp chặt chẽ giữa cơ quan nhà nước, doanh nghiệp và cộng đồng. Bên cạnh đó, việc xây dựng một môi trường pháp lý hoàn thiện, nâng cao nhận thức, đầu tư công nghệ và hạ tầng cũng là yếu tố quyết định thành công. Chiều nay, Cục Thuế tỉnh Vĩnh Long tổ chức hội nghị tổng kết thuế năm 2024 và triển khai nhiệm vụ giải pháp công tác thuế năm 2025. Ông Đặng Văn Chính, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đến dự và chỉ đạo hội nghị. Năm 2024, ngành thuế tỉnh Vĩnh Long đã triển khai thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp trong công tác thuế. Kết quả thu ngân sách nhà nước trên địa bàn đạt vượt so dự toán, thu nợ thuế đạt chỉ tiêu tổng cục thuế, nợ thuế giảm so với đầu năm. Năm 2025, ngành thuế tỉnh Vĩnh Long quyết tâm tiếp tục tập trung mọi nguồn lực, triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp quản lý thu, khai thác tốt nguồn thu, chống thất thu, phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ thu ngân sách trên địa bàn tỉnh năm 2025 được Chính phủ, Bộ Tài chính giao là 6.732 tỷ đồng. Chiều nay, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Vĩnh Long tổ chức hội nghị tổng kết công tác giáo dục nghề nghiệp giai đoạn 2020-2024. Bà Nguyễn Thị Quyên Thanh, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh đến dự. Giai đoạn 2020-2024 thực hiện tuyển sinh giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn tỉnh được hơn 167.000 người. Trong đó, đào tạo nghề theo đề án hỗ trợ đào tạo trình độ sơ cấp, đào tạo dưới 3 tháng cho gần 22.000 lao động. Tỷ lệ lao động đã qua đào tạo của tỉnh tăng từ 56,18% lên 72,32%. Giai đoạn 2025-2030, ngành tiếp tục chú trọng công tác dự báo, nắm bắt nhu cầu, xu hướng phát triển ngành nghề của thị trường lao động, đẩy mạnh hoạt động hướng nghiệp trong các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông và trong các cơ sở giáo dục nghề nghiệp. Sáng nay tại Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh phân hiệu Vĩnh Long, Sở Thông tin và Truyền thông tổ chức lễ khai giảng khóa đào tạo tập huấn chuyên sâu về chuyển đổi số cho hơn 175 cán bộ phụ trách công nghệ thông tin tại các xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh. Khóa đào tạo diễn ra trong 5 ngày với quy mô 5 lớp nhằm cung cấp cho các học viên, cán bộ chuyên trách những kiến thức, kỹ năng thiết yếu và chuyên sâu về chuyển đổi. Thông qua các khóa đào tạo, tập huấn giúp học viên nâng cao hơn nữa công tác chuyên môn, thay đổi cách vận hành, quản lý và cung cấp dịch vụ công, hỗ trợ chính quyền địa phương, các đơn vị hành chính thực hiện chuyển đổi số hiệu quả, phục vụ người dân ngày càng tốt hơn. Sáng nay tại Thành phố Hồ Chí Minh, Hội vận động hiến mô bộ phận cơ thể người Việt Nam phối hợp với Trung tâm Điều phối ghép tạng quốc gia tổ chức lễ phát động đăng ký hiến tặng mô tạng cho đi là còn mãi và tuần lễ vàng hiến tặng mô tạng năm 2024. Để tăng số lượng nguồn tạng từ người chết não giúp cứu sống được nhiều người hơn, thời gian tới, ngành y tế sẽ tăng số lượng bệnh viện hiến tạng, thành lập các đơn vị, phòng, tổ tư vấn, vận động người nhà hiến tạng và điều phối hiến tạng, tăng cường vận động sự chung tay của toàn xã hội, sự chỉ đạo của trung ương, địa phương, các bộ, ngành, đoàn thể, các chức sắc tôn giáo để lan tỏa thông điệp yêu thương và trách nhiệm giúp cứu sống nhiều bệnh nhân. Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, theo tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố CDC Hà Nội, thì trong tuần qua, toàn thành phố ghi nhận 50 trường hợp mắc sởi tại 24 quận huyện, tăng 6 trường hợp so với tuần trước đó. Như vậy, cộng dồn từ đầu năm 2024 đến nay, Hà Nội ghi nhận 259 trường hợp mắc sởi tại 30 quận huyện, thị xã. Trong cùng kỳ năm 2023 không ghi nhận ca bệnh. Theo nhận định của CDC thành phố, số ca mắc sởi đang có xu hướng gia tăng nhanh, chủ yếu ở người chưa tiêm chủng vaccine hoặc chưa được tiêm đầy đủ. Dự báo trong thời gian tới sẽ có thêm các trường hợp mắc bệnh, đặc biệt ở nhóm trẻ dưới 1 tuổi và trên 5 tuổi. Năm 2025, với những dự kiến thay đổi của dự thảo quy chế tuyển sinh đại học, thì các trường sẽ đồng loạt điều chỉnh lại tổ hợp môn xét tuyển.
Theo các chuyên gia tuyển sinh, việc các trường đại học điều chỉnh, bổ sung hoặc bỏ một số tổ hợp xét tuyển đại học là hoàn toàn phù hợp với chương trình giáo dục phổ thông mới. Điều này cũng tạo điều kiện thuận lợi cho thí sinh lựa chọn các môn thi tốt nghiệp để xét tuyển, những môn trong tổ hợp xét tuyển ở các phương thức xét tuyển khác. Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, dự báo nhu cầu nhân lực của thành phố trong năm 2025 cần từ 310.000 đến 330.000 lao động. Trên cơ sở phân tích thị trường lao động, Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Thành phố Hồ Chí Minh khuyến nghị các cơ quan chức năng liên quan cần đẩy mạnh hơn nữa công tác phối hợp, ứng dụng công nghệ trong việc kết nối việc làm, phát triển nền tảng trực tuyến kết nối lao động và doanh nghiệp nhanh chóng, tăng cường vai trò tư vấn, giới thiệu việc làm, tổ chức các sự kiện ngày hội việc làm, hội thảo định hướng nghề nghiệp. Bộ Công Thương dự báo sức mua dịp Tết Nguyên đán 2025 có thể tăng trên 10% so với cùng kỳ năm trước. Để đáp ứng nhu cầu tiêu dùng tăng cao, Bộ yêu cầu các sở công thương theo dõi chặt chẽ tình hình cung cầu, đặc biệt là đối với những mặt hàng có biến động giá cao, để kịp thời có giải pháp giữ vững ổn định thị trường. Đến nay, nhiều địa phương đã ban hành kế hoạch thực hiện chương trình bình ổn thị trường những tháng cuối năm và dịp Tết Nguyên đán 2025. Bộ Tài chính vừa có công văn về việc lấy ý kiến liên quan đến đề xuất trình Chính phủ trình Quốc hội ban hành nghị quyết kéo dài thời gian thực hiện miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp. Việc miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp trong thời gian qua, mặc dù làm giảm thu ngân sách nhà nước, nhưng theo Bộ Tài chính, đây là giải pháp khuyến khích đầu tư, thúc đẩy kinh tế nông nghiệp phát triển bền vững. Đồng thời, việc miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp thời gian qua chưa gặp vướng mắc phát sinh. Các địa phương đều cho rằng việc tiếp tục miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp như quy định hiện hành cho giai đoạn tiếp theo là cần thiết. Năm nay, cả nước đã hoàn thành và đưa vào sử dụng được thêm 21.000 căn nhà ở xã hội. Theo kế hoạch Bộ Xây dựng đưa ra, thì mục tiêu trong năm 2025 sẽ hoàn thành thêm hơn 100 căn nhà. Và ngay từ cuối năm nay thì cũng đã có một số dự án nhà ở xã hội được khởi công. Như vậy, nguồn cung nhà ở xã hội trong năm tới sẽ có nhiều dấu hiệu khả quan hơn. Cùng với việc có thêm nguồn cung nhà ở xã hội, Ngân hàng Nhà nước cũng vừa công bố năm 2025 mức lãi suất với các khoản vay mua nhà ở xã hội giảm nhẹ xuống mức 4,7% một năm. Đây là động thái rất tích cực thúc đẩy chương trình phát triển nhà ở xã hội. Bộ Giao thông Vận tải vừa có công điện gửi Cục Đường Cao tốc Việt Nam, Cục Đường bộ Việt Nam, Giám đốc các ban quản lý dự án 6, 7, 85, Thăng Long, Đường Hồ Chí Minh và các nhà đầu tư yêu cầu đẩy nhanh tiến độ thực hiện 8 dự án trạm dừng nghỉ trên cao tốc Bắc Nam phía Đông. 8 trạm dừng nghỉ gồm Mai Sơn, Quốc lộ 45, Nghi Sơn, Diễn Châu, Bãi Giọt, Nha Trang, Cam Lâm, Vĩnh Hảo, Phan Thiết, Dầu Giây. Đây là các trạm dừng nghỉ đã ký hợp đồng với nhà đầu tư. Tuy nhiên, theo báo cáo từ các đơn vị cho thấy, tiến độ thực hiện 8 dự án trạm dừng nghỉ hiện nay còn rất chậm. Nguyên nhân là do gặp khó khăn, vướng mắc trong công tác giải phóng mặt bằng, thủ tục triển khai xây dựng chưa được giải quyết triệt để. Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 10. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay 23 tháng 12, áp thấp nhiệt đới trên vùng biển phía Tây Bắc quần đảo Trường Sa đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 10 năm 2024, có tên quốc tế là Pabuk. Hồi 13 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,2 độ Vĩ Bắc, 112,4 độ Kinh Đông, trên khu vực phía Tây Bắc quần đảo Trường Sa. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 62 đến 74 km/h và cấp 10, di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ khoảng 10 km/h. Do tác động của bão, vùng biển phía Bắc khu vực Nam Biển Đông, bao gồm khu vực phía Bắc quần đảo Trường Sa và vùng biển phía Tây Nam khu vực giữa Biển Đông, có sức gió mạnh cấp 6, cấp 7. Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8 và cấp 10, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh. Do ảnh hưởng của bão số 10 nên là từ đêm nay 23 tháng 12 cho đến đêm mai 24 tháng 12, nhiều khu vực trên cả nước có mưa vừa mưa to, cục bộ có nơi mưa rất to và dông. Cụ thể, từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa có mưa vừa mưa to, cục bộ có nơi mưa rất to và dông với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 100 mm, cục bộ có nơi trên 200 mm. Khu vực phía Đông Tây Nguyên có mưa vừa mưa to, cục bộ có nơi mưa rất to và dông với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 60 mm, cục bộ có nơi trên 100 mm. Cảnh báo ngày và đêm 25 tháng 12, khu vực Trung và Nam Trung Bộ và khu vực phía Đông Tây Nguyên có mưa vừa mưa to, cục bộ có nơi mưa rất to và dông với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm, cục bộ có nơi trên 150 mm.
Thông tin trên cũng đã khép lại tin nhanh 24 giờ hôm nay của Đài Truyền hình Vĩnh Long. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.